Vâng, xin thưa các bạn và các thi sĩ, Thanh Long Vlog có góp nhặt ít video trên trang Facebook. Nếu có dính bản quyền thì xin các bạn dung thứ lỗi cho Thanh Long Vlog. Cũng vì chung tay ủng hộ đồng bào lũ lụt miền Trung và các thi sĩ đã sáng tác những bài thơ hay. Nay Thanh Long Vlog xin mượn đăng bài ủng hộ miền Trung bị bão lũ. Nếu có vi phạm bản quyền xin bình luận để Thanh Long Vlog không dám tự ý đăng nữa. Thanh Long Vlog xin đa tạ và xin chân thành cảm ơn các thi sĩ và cùng các bạn. Miền Trung mùa nước lũ, biết bao nhiêu hộ thế này, vì sao lũ nở đọa đầy người dân. Quanh năm vất vả khổ thân, bây giờ chồng chất nợ nần lũ ơi. Lũ về gây ngập khắp nơi, lũ gieo tan tóc cảnh đời chia tay. Con thời bỏ mẹ ra đi, chồng thì mất vợ, con thì mất cha. Lũ dân chết sớm lợn gà, ao hồ ngập hết, cá ra không còn. Lũ như trái đắng bồ hòn, người dân phải ngậm miếng đòn đau thương. Lũ là cái kẻ vô lương, giày vò càng quét quê hương của mình. Lũ là cái kẻ bạc tình, nếu như có thể tử hình lũ luôn. Thơ 55. Thanh Long xin bày tiếp bài ước nguyện nha các bạn. Trần gian bể khổ rõ ràng, mưa nhiều lũ lụt tràn lan ba miền. Nắng thì trời nóng như điên, hỏa hoạn lan tỏa triền miên mỗi ngày. Đau lòng trước cảnh thiên tai, cầu mong Đức Phật ra tay độ đời. Quyền năng phép thuật tuyệt vời, ra tay cứu vớt mảnh đời khổ đau. Thưa người ngài chẳng biết sao, lời khuyên của Phật cùng nhau ở hiền. Đừng vì vật chất kim tiền mà quên nguồn gốc tổ tiên ông bà. Anh em phải biết thuận hòa, thương yêu phụng dưỡng cha già. Việc làm thì phải thật thà, đừng ăn rơm rà cho nhau. Bây giờ phải nghĩ ngày mai, hôm nay hưởng một, ngày mai trả 10. Cuộc sống luôn nở nụ cười, cho tâm thanh thản mọi người quý nhau. Trần gian muôn cảnh nhiều màu, tâm lành tánh thiện kiếp sâu hưởng nhàn. Thơ Nguyễn Tý. Vâng, thưa các bạn, thưa các thi sĩ, Thanh Long xin mượn bài Mùa bão lũ. Nghe đài báo mấy hôm rồi bão lũ, thương em nhiều giấc ngủ có trọn cánh. Nước dân tràn mất mé cả mái tranh, liệu nơi ấy có yên lành không vậy? Mùa ngập lũ cuốn trôi cây cầu khỉ, lối em về lý nghĩ cũng mong manh. Thu mới sang mà mưa gió dân mạnh, cái nhà nhỏ chồng chành đâu có vững. Trẻ đến trường đường trơn đèo dốc đứng, cặp sách cân chứa đựng áo quần khô. Nghĩ thì xa đồi núi lại nhấp nhô, gói cơm nắm dấu chung đồ học tập. Mới sáng ra cả một vùng nước ngập, cuốn sạch trôi cả dấu mất thời gian. Dân đã nghèo càng vất vả gian nan, nếu ai thấu thì màn trời chiếu đất. Vòng khăn trắng khắp cho người mới khuất, ôi trời ơi sự thật phủ phàng sao. Thơ Hồng Giang ngày 23 tháng 7 năm 2018. Xin Hồng Giang hãy thứ lỗi cho Thanh Long Vlog mượn để cùng chung mùa bão lũ. Xin thưa Thanh Long Vlog và xin mượn bài thơ Chiều phố mưa. Trời chiều lại đổ cơn mưa, làm sao phố ngập chẳng vừa lòng em. Tưởng mưa một chút bớt thèm, bao ngày nắng nóng gom mẹ lèm đầy căng. Ai ngờ mưa đổ đất hăng, nước về nhiều quá phố nhằn mất tiêu. Làm sao em nghĩ bao điều, thôi đành lội nước đánh liều để đi. Có gì cô bác sân si, đừng để ý nhé kẻo tì vết em.
Vội vàng em phải vén rèm, đi qua quãng ngập là em buông liền. Trách chi đừng để em phiền, có chi hãy trách túi tiền anh thông. Làm đường bớt xén nên không, cống rãnh thoát nước tội ông môi trường. Mới mưa nước ngập mất đường, chỗ nào cũng ngập chẳng thương em gì. Rất vội nên em phải đi, có gì lưu bút em thì tiếp thu. Hà Nội ngày 20 tháng 7 năm 2018, thơ Thanh Hoa. Vâng, xin cảm ơn Thanh Hoa. Và Thanh Long xin tiếp tục bài Mưa. Mưa ơi sao cứ rơi hồi, cho lòng ta lại nhớ ai trăm chiều. Hai hàng mây ướt lệ yêu, tim ta thổn thức một điều nhớ thương. Mưa rơi suốt cả đêm trường, cô đơn lạnh lẽo vấn vương tơ lòng. Người ơi có nhớ ta không, ta còn vẫn nhớ tình nồng đầu tiên. Giờ đây mưa gió triền miên, đêm về ta vẫn nỗi niềm xót xa. Sao trời nổi can qua, để cho người ấy với ta sum vầy. NL ngày 20 tháng 7 năm 2018, không có để tên. Thanh Long xin trình bày tiếp bài Thương em thương cả miền Trung. Guốc em chưa rửa sạch buồn, lại dầm nước bạc lạnh lùng chân em. Mưa như dội mấy ngày liền, mưa từ cửa biển, mưa lên đại ngàn. Trên trời dưới nước mênh mang, thương em tóc ướt lạnh tràn bờ vai. Dọn nhà em phải liền tay, lại giúp hàng xóm tối ngày chưa xong. Nước tràn tràn trắng bãi trắng đạp đồng, thuyền không thấy bến, sông không thấy bờ. Mái nhà như chiếc lá khô, sóng xô nước xiết bao giờ nào trôi. Thương em chống chọi giữa dòng, má hồng nhợt nhạt, làn môi tím bầm. Hỡi ai xả lũ trên ngàn, có thương miền hạ nát làng người trôi. Lấy gì sống để cầm hơi, còn gì để lại cho đời cháu con. Thương em thương cả miền Trung, thương em lạnh cháy tận cùng ruột gan. Thủy triều rút xuống nhanh dần, đường thôn hiện rõ nắng vàng đầy sông. Thương em lội cả cánh đồng, trăm cây lúa đổ tuyết bông lúa vàng. Em ơi đông đã dần sang, lụt qua đệm ấm chân màn còn không. Còn trời còn nước còn non, dẫu còn gánh nặng em còn niềm tin. Thơ Nguyễn Văn Bứ. Xin cảm ơn nhà thơ Nguyễn Văn Bứ. Hoàng Thanh Long xin tiếp tục bài Miền Trung mùa lũ. Có ai ghé miền Trung mùa nước lũ, mắt chỉ nhìn cũng đủ khóc thương rồi. Vật cây lá nhà khắp nơi trôi nổi, người chết chìm vô tội lắm trời ơi. Có ai nghe tiếng trẻ thơ nức nở, khóc gọi mẹ đứng đợi bên mái nhà. Ngôi nhà lá được người cha chấp phá, lũ cuốn ngang tơi tả không còn gì. Có ai biết cụ già đi không nghỉ, tìm xác con yêu quý phương trời nào. Người tất bạc tiễn công lao sinh tạo, tiễn đầu xanh ruột đau thắt trong lòng. Có ai không, có ai không, ai không, hãy chung tay một lòng vì dân tộc. Cứu miền Trung qua thảm khốc tan tóc thương, chung tay cười thôi khóc ghé miền Trung. Thơ Nguyễn Tấn Thanh. Con xin Thanh Long trình bày tiếp bài Đèn trời soi xét. Chỉ có ông trời là vô tâm nhất, chưa có bao giờ thấu hiểu người dân. Lũ dân cao sao người còn tức giận, nổi gió gọi mưa khổ tận tâm can. Ông nhìn đi đường phố sách thành sông, làng số mênh mông trắng xóa cánh đồng. Bao của cải dân ta giành dụm được, nổi trận lôi đình dân nước cướp đi. Có người con gái đẹp nết na đã cuốn trôi trong dòng nước lũ. Cả gia đình mơ màng ôm ngủ, núi lở đất đè họ về thiên cổ.
dân quá tin ông đèn trời soi sát. Mùng một hôm rồng cúng viếng lạy ông, ăn lộc của dân xin ông đừng ghét, hãy thương lấy họ như thể thương thân. Cảm ơn nhà thơ Vương Minh Dương. Long xin tiếp bài Buồn đông mưa lũ. Nằm trong mái hạ ngày dài, bóng mây thơ dại như ai hẹn hò. Bầu trời lúc nắng rõ to, khi mưa đổ xuống ướt so dáng hình. Mặt trời đâu của riêng mình, lúc xanh lè đất khi thình lình mưa. Đất trời vấp lối mộng xưa, người đi mây trắng đón đưa thị thành. Qua chiều lối hẹn mong manh, trăm năm bến đợi hóa thành rong rêu. Hôm nay mưa nắng chung liều, mái tranh lá mía gió siêu chồng chành. Đêm nay không sáng long lanh, cổng thiên trăng ngủ cạc vành sao thưa. Còn ta đốt thuốc tìm mùa, mong nơi lầu chành hạnh. Người chưa quên mình, đường làng nhớ bóng trăng sinh. Lối xương vắt ngọc dáng hình gió xanh, bến thờ héo của tàn canh. Buồn đông mưa lũ tan cành bóng mây. Con cảm ơn nhà thơ Minh Tuấn. Thanh Long xin tiếp tục bài Lũ ngập. Xót nổi mưa nhiều lạnh tẻo teo, đường trơn ngập xóm thôn nghèo. Bao ngày vất vả thân gầy tẹo, những buổi u hồi bụng đói meo. Lãng tử đi về luôn hát ghẹo, đài trang rảo bước cũng sao vèo. Vườn yêu nhỏ đợi cùng thôi héo, tỏ nỗi vui vầy mộng ý theo. Cảm ơn nhà thơ Hồ Bắc Tri. Còn Thanh Lâm xin tiếp tục bài thơ là Nỗi đau miền Trung. Xót thương khúc ruột miền Trung, người dân phải chịu tột cùng khổ đau. Con đường quốc lộ ngập sâu, lữ hành ách tắc cả tàu cả xe. Từ miền núi đến thôn quê, xóm làng trong cảnh tứ bề nát tan. Trời mưa mưa nước lũ ngập tràn, muốn phanh tất cả lòng tan nát lòng. Cụ già ngẩn lệ ngồi tông, một bàn dấu nhỏ đối lòng nhấp nheo. Mây đen phủ kín trời chiều, nhìn dần nước xoáy thật nhiều xót đau. Nhà tan cửa nát còn đâu, màn trời chiếu đất một màu tóc tan. Cách thiên nhiên thật phũ phàng, miền Trung yêu dấu lòng càng nhớ thương. Cảm ơn nhà thơ Đức Trung. Thanh Long xin trình bày tiếp bài Thương quá miền Trung. Miền Trung nước ngập trắng trời, thiên tai lũ lụt than ôi khó lường. Xót xa thân bé thuê lương, cụ già nhắm mắt tìm đường về đâu. Mái tranh ngồi tạm cơ cầu, nước dân ngung ngút gieo sầu tai ương. Cháo cơm no đói phong sương, cùng nhau gồng gánh nhịn nhường sẽ sang. Miền Trung nước mắt ngập tràn, bao giờ thoát những lầm than nhọc nhằn. Cộng đồng chia sớt khó khăn, giang tay gánh đỡ muôn phần sẽ qua. Con cảm ơn nhà thơ Trần Kim Anh. Thanh Long xin trình bày tiếp bài Mưa lũ. Cơn mưa lũ cuốn trôi mầm sống, tan nát rồi hạt giống chất chiêu. Tan thương một cõi liêu xiêu, trên bên cuộc sống hắt hiu hao gầy. Cơn mưa ngập nước cửa nhà, bao phận người nương tựa vào đâu. Kiếp nghèo đã nặng nỗi sầu, lại thêm thảm họa lún sâu đói nghèo. Cơn mưa lũ gieo neo vùng đất, nỗi lo âu chồng chất cao thêm. Xót xa đau buốt con tim, lên đêm biển nước trong đêm mệt nhòa. Cầu trời đất hãy thôi mưa lũ, để miền Trung có đủ ấm no. Lòng người vơi bớt âu lo, nắng hòa mưa thuận ban cho an lành. Cảm ơn nhà thơ Anh Đài Võ. Thanh Long xin trình bày tiếp bài Thương mến thương miền Trung bão lũ.
tin dữ miền Trung bão tới rồi, nhói đau khúc luộc ruột lệ trào rơi. Lầm than phủ lấp người phận bạc, khổ ải bao trùm kẻ áo tơi. Một lón đưa dân lên tới nóc, bao phen thả lũ xuống cùng nơi. Thà không nhà lũ trẻ càng nheo nhóc, đối lạnh tan thương cảnh thấu trời. Cảm ơn nhà thơ Văn Minh Hòn. Còn Thanh Long xin trình bày bài Miền Trung lũ lụt. Miền Trung lũ lụt cự đương, màn trời yếu nước tan thương khổ sầu. Người thân ly tán mất nhau, cửa nhà tan nát biển dâu có lường. Ngắm nhìn khung cảnh thê lương, lòng càng quặn thắt xót thương khôn cùng. Những khi không gió bão bùng, tấm lòng nhân ái không ngừng nở hoa. Chung tay viên góp gần xa, giúp người hoạn nạn vượt qua ngoặt nghèo. Dù cho vượt sống trèo đèo, đỡ nâng chi để hiểm nghèo tử sinh. Mặc dù gia cảnh linh đích đinh, chắc chiêu dành dịnh nghĩa tình chung tay. Rách lành đầm bọc đẹp thay, đó là đạo lý người khách ghi. Thơ Phạm Hạnh. Rất cảm ơn nhà thơ Phạm Hạnh. Xin tiếp tục bài Thương Miền Trung. Cứ đến hẹn miền Trung lại lũ, lụt ngập nhà ủ rũ lòng dân. Không cơm chỉnh áo che thân, ngày đêm chạy lụt bằng thần tâm can. Mưa như trút nước ngập tràn làng bản, vật và người sơ tán đi đâu. Cuộc sống vốn đã cơ cầu, nay thêm lũ thật rầu người ơi. Xin trời xót ngừng rơi mưa đổ, tai ít hồi người khổ lắm thay. Thiên tai lũ lụt đêm ngày, nay lại nghe bão lắc lay lòng người. Thân sơ xác rủ rượi trong lũ, chưa hòn hồn trời rủ bão hoành. Thì đời dân sẽ tan tành, trời ơi thương xót dân lành bão tan. Cảm ơn nhà thơ Lãng Du Khách. Tri ân uống nước nhớ nguồn, yêu thương sự đồng cảm, sự chia sẻ với đồng bào miền Trung trong lũ lụt vừa qua. Cảm động được tấm lòng vàng của mỗi người. Tạp chí điện tử Tri Ân xin phép đăng một số bài thơ và hình ảnh của tác giả từ web, biết cá nhân, blog và Facebook. Mời mọi người truy cập Việt Nam để cảm nhận. Vâng, xin tạp chí điện tử Tri Ân Thanh Long Vlog xin mượn mấy câu thơ của tạp chí điện tử Tri Ân để Thanh Long làm cái video này, để cũng cùng chung tay ủng hộ đồng bào lũ lụt miền Trung. Xin tạp chí điện tử Tri Ân hãy thông cảm và cho phép Thanh Long được dùng những cái tập thơ này. Xin cảm ơn tạp chí điện tử Tri Ân. Mình xin đọc cái bài là Thương lắm miền Trung. Mưa bão giờ đang tàn phá miền Trung, người dân nơi đây đang gồng mình hứng chịu. Mất mát lớn mọi cây người đều thấu hiểu, xin gửi yêu thương xoa dịu nỗi đau này. Bão hoành hành thấy chua xót lắm thay, nhìn cảnh khổ người dân mà tuôn trào nước mắt. Những hình ảnh thương tâm hai hàm răng cắn chặt, nghẹn thắt tim ôi thương tâm lắm miền Trung. Miền Nam nơi đây cảm nhận nỗi đau cùng, xin gửi tấm lòng đến cùng nhau chia sẻ. Xin được chung tay nỗi buồn với mẹ, xin hãy kiên cường gian khổ gắng vượt qua. Không bao lâu bão tố sẽ lùi xa, đêm vui đến nhà nhà đều hạnh phúc. Bắc Trung Nam sẽ chung lòng chung sức, gắng phục khó khăn sớm trở lại yên bình. Miền Trung ơi hãy giữ vững niềm tin. Con xin rất cảm ơn Mami Vam ngày 18 tháng 10 năm 2016. Thanh Long xin chia sẻ tiếp bài Chia sẻ yêu thương.
Nhớ Bắc giờ đang gồng mình chịu bão, cây đổ nghiêng nước ngập những tuyến đường. Bắc Trung Nam liền một dải quê hương, xót xa lắm xin được cùng chia sẻ. Nguy hiểm đến với người già con trẻ, mong mọi người sức khỏe được bình an. Bão đi qua để lại cánh hoang tàn, mất mát lớn cả người cùng vật chất. Nhìn thấy cảnh trong lòng đau quặn thắt, mưa bủa vây gió lớn giật từng cơn. Biển cuồng phong như trút giận trút hờn, đang chồm dậy nhấn chìm bao hạnh phúc. Nhưng những chia sẻ góp thêm nhiều động lực, gắng sức lên hỡi miền Bắc thân yêu. Bão lùi xa không còn cảnh tiêu điều, quê hương đẹp nhà nhà đều hạnh phúc. Vâng, rất xin cảm ơn nhà thơ Mamivam. Thanh Long xin trình bày tiếp bài Quảng Bình quê mẹ. Quảng Bình quê mẹ ngày xưa, bom cày đạn xới nắng chưa kịp khô cằn. Suốt đời vất vả khó khăn, kiên cường anh dũng, chiến tranh coi thường. Ngày nay quê mẹ tan thương, biển bị tàn phá, môi trường tan hoang. Ngư dân sống cảnh cơ hàng, trời làm mưa ngập tràn khắp nơi. Thương thay những cảnh mảnh đời, không nhà sống cảnh màn trời trắng đêm. Cực khổ lại chất chồng thêm, xót thương cho các trẻ em cụ già. Nước dâng lên tận mái nhà, mì tôm ăn đỡ sống qua mấy ngày. Xin mọi người hãy giang tay, thiện nguyện giúp đỡ nơi đây Quảng Bình. Cùng nhau chia sớt nghĩa tình, cho bà con của quê mình vượt qua thiên tai bão lũ phong ba, khắc phục hậu quả nhà nhà yên vui. Con xin cảm ơn nhà thơ Nguyễn Đình Huân. Con xin Long xin trình bày tiếp bài Lũ về miền Trung. Nước mênh mông nước mịt mùng, lũ chồng lên lũ long đông phận người. Chưa qua thảm họa đầu hè, cuối thu lũ lại dồn về miền Trung. Nước mênh mông nước mịt mùng, lũ chồng lên lũ long đông phận người. Đục ngầu biển lũ nước cuộn trôi, gia tài xót lại đầy vơi nỗi buồn. Trắng trời mưa mãi mê tuôn, nóc nhà mẹ trẻ ôm con thẫn thờ. Trong veo đôi mắt trẻ thơ, xót xa tình mẹ chơ vơ giữa dòng. Nước mắt chảy ngược vào trong, ai hay lòng mẹ thầm mong những gì. Mong cho lũ sớm rút đi, để lời mẹ mãi thầm thì bên nôi. Miền Trung khúc ruột yêu ơi, trong cơn hoạn nạn tình người báo la. Chung tay góp chút tiền quà, hướng về rốn lũ gọi là sẻ chia. Rất cảm ơn nhà thơ Trần Đình Nhân. Xin trình bày tiếp bài Đôi mắt miền Trung. Bò ơi ngài có lạnh không, mà sao đôi mắt khiến lòng ta đau. Miền Trung nước ngập lớn sâu, đau thương ai oán u sầu nơi nơi. Nỗi niềm cá chết chơi vơi, nay thêm bão tố thấu trời tím gan. Cầu cho ngài được bình an, mong cho mưa gió sớm tàn nắng lên. Rất cảm ơn nhà thơ Nguyễn Hòn. Con thưa bác Trương Thúc Định, cũng vì bão lũ miền Trung em xin mượn bác bài thơ để ghi lại những cảnh khổ sở của người dân đồng bào lũ lụt của miền Trung của chúng ta. Xứ Nghệ mùa này nắng trở thành xa xỉ, bầu trời cao bỏ trốn khỏi cung trời. Mây sầm sập từ chốn nào kéo tới, rằm rất lòng sùi sụt tháng ngày trôi. Nước trắng đồng ếch nhái thỏa thuê chơi, yêu say đắm khúc dao hoang ì ọt. Trăng Bắc chợt tỏ mờ rồi đóng khép, gian díu dở dang bối rối bỏ buông nhau.
Núi còn non nhưng đầu đã bạc màu, dòng lợ trắng khắp tràn muôn khe suối. Cánh chim nặng ướt đầm trong gió thổi, lục bền trôi dền dạt mấy phương trời. Mái ngói nhầu trổ những lỗ thông hơi, chốt lấp ló bóng trẻ già thấp thoáng. Nước đỏ quánh giỡn trên ngà bản lãng, nhà trên trao như thuyền cắm ven dòng. Ả mái hoa tục tác đến rạc lòng, mấy ả trống o đáp lại. Nhưng chững thở nào gần nhau ân ái, nước ngập làng ngăn trở cả yêu đương. Xứ Nghệ yêu thương biết mấy là thương, năm mấy bận luộc về chơi với. Người xứ Nghệ có làm chi nên tội, mà nắng dày mưa dội tả tơi trôi. Tháng 7 năm 2018 xin rất cảm ơn cụ Định. Cô Nguyễn Lan Hương, bài thơ Thương về xứ Nghệ. Thương về xứ Nghệ của tác giả Nguyễn Lan Hương cho tôi mượn để tôi chia sẻ người đồng bào miền Trung của chúng ta. Xin cô rất hoan hỷ. Lý giận thương em về xứ Nghệ, đất quê nghèo nắng cháy thịt da. 12 tháng 3 tháng rằm đón bão, mà câu hỏi lý giận vẫn ngân nga. Mẹ vẫn dặn đã là con xứ Nghệ, gái sông Lam thì phải thật kiên cường. Dẫu biết giận gió gào trong dâu bể, vẫn mỉm cười thách thế thức mọi tai ương. Cho em về ấm lại mấy mùa thương, trong gió bão lại người lên sự sống. Nghe đài báo chiều nay trời biển động, đất Nghệ An ngơ ngác dưới mưa rầm. Ơi sông Lam nước khi đục khi trong, câu hát cũ răng lòng là người là nhớ. Cho em gửi chút nắng về trong nở, Lý mười thương có giữ nổi quê nghèo. Đi khắp chốn vẫn là con xứ Nghệ, dẫu chẳng phải là nơi dưỡng nơi sinh. Đất quê cha còn lại một chút tình, thương nhiều lắm quê mình xứ Nghệ. Ngày 15 tháng 9 năm 2017 rất cảm ơn cô. Thanh Long xin mượn bài thơ Thương quê Hoàng Minh Tuấn. Thương quê, thơ của Hoàng Minh Tuấn. Quê hương tôi nhớ tôi thương, hôm nay cơn bão vô thường quét qua. Nước như biển cả bao la, vùng quê nay đã chẳng là xóm thôn. Nước dân sống nổi sống cồn, trời như trút nước nguồn cơn giận hờn. Tiếng ai khóc lẫn tìm con, tiếng ai oán no ngào cũng đâu. Mẹ ngồi đâu đấu buồn rầu, đàn gà vừa thóc buồn câu mất rồi. Màn trời chiếu đất hỡi ơi, bề đê bám trụ nghỉ ngơi thế nào. Mà mưa vẫn cứ ào ào, nào ai biết được khi nào hết mưa. Bao giờ trở lại cày bừa, trẻ con đi học, trâu kia ra đồng. Bao giờ rút lại ra sông, bao giờ hết ngập ruộng đồng. Trời ơi, dẫu biết lỗi tại ông trời, nhưng mà cũng tại con người nữa cơ. Rừng kia đốn chặt từng giờ, lấy đi ngăn lũ. Chẳng mưa bây giờ, liệu có người có tỉnh ra? Đừng phá rừng nữa kẻo mà khổ dân. Bão mưa còn biết bao lần, cầu mong lần tới bão không đi vào. Hà Nội ngày 23 tháng 7 năm 2010. Để chia sẻ cái cảnh bão lụt người miền Trung, xin bác Chu Long cho tôi đọc bài thơ là Bão. Đâu rồi nắng ấm mùa xuân, để cho bão thả sức quần khắp nơi. Chúng nghênh ngang chẳng sợ trời, coi thường cả đất khinh người trần gian. Bão làm cảnh vật hoang tàn, ao hồ ngập úng sông than não nùng. Nát tan nhà cửa ruộng đồng, thuyền không bãi đổ bờ không bến chờ. Bão làm tôm cá bơ vơ,
chim kia mất tổ cò giờ tha phương. Làm núi đá cũng trê xương, đất màu sơ sát ánh dương sắc gậy. Bão tàn phá núi rừng cây, tan hôn đê vỡ nước vây mọi vùng. Gây lũ quét lụt hải hùng, cho đời cuộc sống khốn cùng gian lao. Bão chúng kéo đến chỗ nào thì miền đất ấy rơi vào hoang sơ. Rất chân thành và cảm ơn nhà bác Chu Long. Con xin tác giả Đoàn Thị Hồng Sương bài thơ Sau Bão, để tôi mượn bài thơ để chia sẻ những cái cảnh tan hoang của bão. Và cô đã viết bài Sau Bão, bút danh Đăng Mộc. Cơn bão đi qua, một vùng trù phú hóa tiêu điều, sơ sát tan hoang. Nhưng em mẹ vẫn bình an, đối với con đã thành điều quý giá. Con ở trong này dù vất vả, sao sánh bằng mẹ tất cả chốn quê hương. Ruộng mía ruộng dưa bị ngập nước thảm thương, đến cây mê và cổ thụ còn bật gốc. Em với mẹ ốm ao o gầy guộc, có thể vượt qua rồi là trời phận để tâm. Con ở nơi này luôn khấn nguyện âm thầm, mong mẹ bình an, quê hương an ổn. Bão lũ hung tợn cuốn trôi, chỉ còn hỗn độn. Nhưng có xóm làng, có xóm, có làng, có bộ đội người dân. Các anh em sẽ ra tay cứu đỡ những tình quân, dựng cho em mái nhà ân cần và quốc hộ em một nương khôi. Mẹ em hỡi xin chớ có bi ai, dẫu mất mát đau thương, đừng để lòng chán nản. Sau tất cả con mong điều giản dị, mất đi rồi có tin yêu, ta làm lại ngày mai. Lấy nước mắt ngẩng cao đầu, ta hãy nắm chặt tay. Sóng gió mưa mù nước lũ, hay đá rơi trên vai, đời không đẩy ngã được chúng ta, càng không cản được bước chân ta. Bước chân của những người từng đi qua biển động, từng đào núi dời non đi xây cuộc sống. Qua hết rồi ta gầy dựng lại đời ta. Cảm ơn Sương An Long. Thưa cô Thanh Hằng Trinh, cho Thanh Long mượn bài thơ để chia sẻ nỗi niềm mất mát của người miền Trung. Bão lòng. Luống rau mơn mởn chiều nay, mẹ già xới sáo một tay vuông trồng. Đàn gà hớn hở chạy rong, lưới vuông nhập thấp nhanh không tối rồi. Bên hiên vắng tiếng hà ơi, đung đưa cánh vọng những lời ru ca. Cả đời mất được căn nhà, nợ chưa trả hết nhưng mà yên tâm. Giờ đâu sống chết hầm hầm, lũ áo ập đến tối sầm thế gian. Núi long đất lở trên ngàn, ầm ầm đổ xuống ngập tràn nơi nơi. Cuốn đi tất cả tới bời, cái nhà mới cất cũng trôi đi rồi. Tiếng ai gào thét bên đồi, trời ơi cứu lấy con tôi đâu rồi. Tiếng kêu xé cả đất trời, xót xa thân mẹ một đời chắc chiêu. Bởi lòng bão lũ hẩm hiu, nhà tan cửa nát buồn thiêu tuổi già. Kêu trời trời ở đất xa, rồi mai cô quạnh tuổi già làm sao. Lệ trào sống mũi cây cây, hỏi ai có thấu buồn này nhân gian. Giá như mưa gió trên ngàn, đừng tuôn nữa nhé muôn vàng xót xa. Để cho còn ít tuổi già, thân mẹ được chút gọi là bình an. Vâng, rất cảm ơn cô. Thưa tác giả Hồ Viết Bình, cho tôi xin mượn cái bài thơ Bão trong lòng mẹ để chia sẻ người đồng bào miền Trung ruột thịt của chúng ta. Các con ơi hãy ôm cho chặt, mặc gió mưa sống quật nó xiên. Bên con đã có mẹ hiền, giang tay che chở các con yên lòng. Cây ngã nghiêng gió lòng gió bạch, nhà liêu xiêu nước ngập mênh mông. Mẹ đây vừa chạy vừa trông,
cha con ngồi biển đã không kịp về. Mấy lần trước cha về rất sớm, cơn bão này đổi hướng quá nhanh. Thuyền cha phải chạy lanh quanh, tìm nơi ẩn, trú ẩn, yên lành được không? Cho con biết bão trong lòng mẹ, gió ngồi kia không thể sánh bằng. Ôm con ngóng trong tin chồng, mặc cho bão dữ mẹ không nản lòng. Con có thấy mây hồng kéo tới, đoàn thuyền kia phấp phới cờ về. Cha con dựng lại mái che, ngày mai giống duỗi thuyền về ra khơi. Con Thành Long xin cảm ơn tác giả Phan Thúc Định. Bài thơ Bão Lòng. Sóng xô vào kéo tuột tiếng thở dài, em kìm nén giữa ồn ào phố biển. Anh vô tình mà tim em bão đến, mặn chát lòng trước sóng biển tiêu ngươi. Anh mãi theo những lẽ phải ở đời, giữ gìn mình trước sóng cồn nghiệt ngã. Cánh hải âu cứ vút nghiêng hối hả, đời mong manh thể hứa có là chi. Ánh bình minh ve vuốt mịn xuân thì, khi bờ cát im trăm ngàn gót ngập. Gót chân nào con sóng vừa khỏa lấp, anh cuốn cuồng dần sóng có được đâu. Từng giọt ngâu rơi rụng bạc mái đầu, nên dù dụm đâu nhiệm màu em vậy. Anh vẫn tin trên dặm đường dấu bể, những điều thiêng liêng sức mẻ bao giờ. Ngày 7/2018 rất cảm ơn cụ Định. Còn Thanh Long xin mượn cái bài thơ là Hà Giang mùa lũ của tác giả Nguyễn Lan Hương. Hoa có nở trên đồng tam giác mạch, khi mùa lũ qua cuốn sạch cửa nhà. Tiếng khèn mong còn có thể ngân nga, em gái người Dao có còn xuống núi. Đêm chợ tình chợt trôi đi quá vội, chén rượu ngô chưa uống choáng choáng say. Cao nguyên đồng vân mỗi cánh chim bay, có còn không trong mưa ngàn lũ xiết. Trách con nước chợ khâu vai biển biệt, lỗi tại ai hay chỉ tại ông trời. Nhà cửa trâu bò lũ cuốn trôi, mưa rơi rơi hay nước mắt người vùng lũ. Để kề bay trên đỉnh trời lũng cú, để mây ru trắng xóa những con đèo. Để chim ca trên dốc núi treo leo, yêu thương hãy về Hà Giang hội tụ. Tam giác mạch vẫn nở hoa mùa cũ, con gái Dao e ấp nụ cười xinh. Chàng trai Mông vẫn múa điệu khèn tình, chợ khâu vai ta vui cùng xuống núi. Xin cảm ơn cô. Ngày 28 tháng 6 năm 2018, Thanh Long xin trình bày tiếp bài Bão trên đất mẹ, tác giả Bùi Thế Uyên, nick Facebook là Tony Bùi. Ninh Bình đất mẹ của tôi, gió đang tàn phá mưa rơi ngập lòng. Lòng con cầu nguyện trống mong, gió ơi đừng lại nữa, mưa đừng rơi thêm. Mong chờ đất mẹ êm êm, quê cha lại đẹp trước thềm bão giông. Xa quê con mãi dõi trông, nghe mưa gió bão trong lòng con đâu quách xa qua. Còn Thanh Long Vlog xin trình bày tiếp là Mưa đông trái vụ của tác giả Chu Long. Đang mùa đông giá lạnh đông, mà sao trời đổ bão giông thế này. Chớp lòe sấm sét giật cuồng quay, mưa tuôn xối xả đang dày chéo ngang. Trời sao người nở phụ phàng, mang giông lạnh đến nắng vàng đổ đâu. Sông tê tái đất tuổi sầu, suối rừng núi cũng bạc đầu ông ơi. Người dân chỉ biết kêu trời, mùa màng phát bát khắp nơi trắng đồng. Cây mùa rủ lá rủ bông, rau xanh củ quả bởi không chết mòn. Trâu bò chết gục nhiều con, gà lợn
ngang huyệt đâu còn cho xuân, bao nhiêu cây đắng nợ nần, mưa giông trái vụ rét còn tái tê. Mùa xuân nay chắc chẳng về, miền đất cằn cỗi xứ quê hương mình. Con cảm ơn bác Chu Long. Con xin bài thơ Trương Túy Anh, Sạt Lở. Ôi mênh mang sông Tiền ru hát, chở phù sa bù đắp quê hương. Lúa quạt vàng bát ngát đắm say mê, đôi bạn tình viết da chờ trăng. Bỗng tiếng ầm giữa đêm thanh vắng, sông xanh hờn dỗi xóe toạc bờ. Cuối cuốn tôi theo mái nhà che nắng, mẹ đớn đau lệ chảy phẳng cả đời lam lũ nắng mưa đôi. Trong chốc lát đổi thành mây khối, nước ập về nhấn chìm mắt của con côi xót nặng lòng. Phá rừng hút cát chặt tẩy sông, biển trút giận sóng trào xô lợ. Cá chim giật mình kêu nức nở, lỗi tại trời hay cả người ơi. Chiều nay ghé về thăm quê nội, nghe hò vọng cổ não lòng hơn. Hỡi gió mưa hiền hòa dịu bớt, cho con người không khổ bình an. Bài thơ số 2, Chạy Lũ. Tôi quen em gái miền Trung, sau này không thấy nàng cùng lên phây. Chắc là có chuyện gì đây, hay em đã bỏ nít phây đó rồi. Quán em trong đứng trong ngồi, điện thoại không được, phải rồi leo cây. Thế rồi tin nhắn em đây, vì mưa bão lũ điện dây đứt rồi. Giờ thì em đã ở trên đồi, ngập nhà ngập cửa đứng ngồi không yên. Thôi em đừng có ưu phiền, qua cơn bão lũ anh liền cưới em. Về quê anh sống em ơi, còn không cánh lũ tả tơi như vậy. Anh Long xin tiếp tục bài thơ là Miền Trung ơi, của tác giả Toàn Tâm Hòa. Con dõi về nơi đất mẹ miền Trung, cứ mỗi năm lại sống chung cùng bão. Vẫn cái nghèo cả một đời dựng tạo, bão lũ về cuốn cào hết xót đâu. Nước trấn đồng chẳng thấy bãi bờ đâu, nhà cửa ngập và con trâu cũng chết. Đôi tay trắng giờ chẳng còn chi hết, sức lực đàn dân lê lết thiếu ăn. Thanh Long xin trình bày tiếp bài Thương Lắm Miền Trung ơi, của tác giả Nguyễn Đắc Hải. Miền Trung ơi, xin mưa đừng mưa nữa, ngập hết cả rồi giờ sống dựa vào đâu. Nước ngập phẳng làng chết gà lợn bò trâu. Cha đất mẹ trời đỡ gieo sầu nhân thế, vô vàng nổi đâu biết bao nhiêu mà kể. Đến cả con người đem tế xót xa. Miền Trung ơi, khúc ruột đất Việt ta, mưa triền miên bao nóc nhà ngập lặng. Thủy quái điên cuồng không gì có thể chặn, lệ bao người đổ chát mặn suối sông. Lũ sẽ qua cuộc sống bình yên không, khi nghèo đói lại chất chồng gian khổ. Một mùa bình yên chẳng năm nào có chỗ, hết nắng hạn rồi giông tố của vây. Lũ sẽ qua cuộc sống sẽ sao đây, nhà vẹo đổ buồn thì đầy sông ngọt. Lúa đương xanh ngập lối thu hay bỏ, muốn bình yên trời có cho đâu. Ngày vẫn thức đêm lại trắng đêm thâu, miền đã nghèo gánh nỗi sầu vô cớ. Năm vài lần thiên nhiên như đòi nợ, triệu trái tim trăn trở miền Trung đâu. Mong gió mưa bão lũ sẽ qua mau, để miền Trung lại tươi màu hy vọng. Triệu người dân Việt Nam luôn mong ngóng, cầu miền Trung sẽ mau chóng bình yên.
Bài thơ Bầu ơi thương lấy bí cùng của tác giả Nguyễn Ánh. Miền Trung đẫm lệ trong than khóc, giáng xuống đầu đời một nỗi sầu. Trắng trời bao phủ đậm màn nước, mênh mông ngập lặng quá đỉnh đầu. Trời cao đổ lệ mưa ngun ngút, cám cảnh thiên tai chẳng tiếng cười. Đau lòng thất dạ không nơi trú, kèm theo đối lạnh tuổi thân người. Thương lắm miền Trung khúc ruột mềm, hai tiếng đồng bào gửi cho nhau. Giờ đang bi đát thương tâm đắc, giúp nhau hoạn nạn bớt u sầu. Cộng hưởng trời xanh tạo thiên tai, đưa đến tang thương cảnh vô lượng. Hãy vì bầu bí thương nhau nhé, ca dao ghi khắc suốt dặm đường. Thanh Long xin tiếp bài thơ là Chỉ một chút tình của tác giả Cỏ Hoang Tình Buồn. Anh ơi thương lấy quê mình, miền Trung lận đận điêu linh đối nghèo. Suốt đời tai họa bám theo, nước cuồn cuộn chảy bọt bèo đầy sông. Nước tuôn đổ xuống ruộng đồng, băng qua quốc lộ ngập không chỗ chừa. Phủ đầu về những trận mưa, làm cho thủy lực nước thừa dâng lên cao. Thủy điện xả lũ ào ào, có hay nước đã cuốn bao nhiêu nhà. Miền Trung ruột thịt của ta, giờ đây ta chịu cảnh òa thương đau. Bắc Trung Nam chẳng một đường, ra Tây cứu giúp quê hương chúng mình. Bà con sống giữa điêu linh, đang chờ cơm áo nghĩa tình thương yêu. Sớt chưa chia kẻ ít người nhiều, chung tay giúp sức lúc điêu đứng này. Bây giờ như đã trắng tay, lấy gì nuôi sống những ngày mai sau. Hãy thương dòng máu một màu, đang gồng mình gánh thương đâu rã rời. Tiếng lòng đang thét chơi vơi, miền Trung máu thịt ngàn đời thiết tha. Xin cảm ơn tác giả. Thanh Long xin trình bày tiếp bài Thương lắm quê tôi của tác giả Nguyễn Quốc Thủ. Mưa như vỡ ối kho trời, đắng lòng khói lúa cuốn trôi trắng đồng. Mái nhà ấp dưới cơn sông, cơn sào vỗ nước rỗng không nữa rồi. Miền Trung yêu dấu tôi ơi, phận người phận đất suốt đời cuộn xô. Ngược nguồn nước mắt nuốt vô, lũng đời gió đất khi mô được lành. Chưa qua rốn lửa chiến tranh, lại đâu biển chết trở thành xác xơ. Nỗi buồn thấm đẫm ước mơ, miền Trung ơi đến bao giờ mới thôi. Xin cảm ơn Thanh Long Vlog xin trình bày tiếp bài Thương lắm miền Trung ơi của tác giả Cỏ Hoang Tình Buồn. Có ai hiểu miền Trung mưa nắng gió, lũ ngập tràn không có chỗ dung thân. Trong chiến tranh lận đận biết bao lần, rồi giông bão ngàn cân đè cuộc sống. Người quê tôi tấm lòng luôn sâu rộng, mãi dạt dào tình nghĩa thấu lòng nhau. Suốt tháng năm canh với mảnh đất bạc màu, ôm muôn thuở trước sau không đổi dạ. Thương khúc ruột quê hương là tất cả, quyết trong lòng lăn xả giữa nước non. Dẫu bao năm chiến đấu sống còn, luôn trung dũng sắc son cùng tổ quốc. Nay miền Trung đang oằn lên lưng gánh lục, ngập xóm làng chẳng còn chút níu thân. Nhìn quê hương đâu đến tột bội phần, ôi thương quá người dân vùng đỉnh lũ. Thanh Long xin tiếp tục bài Thương về miền Trung của tác giả Trần Quế Lâm. Ta sung sướng đứng trên mặt đất, dân miền Trung đối mặt nước tràn. Ban đêm ta ngủ trong màn, bao người trên nóc tan hoang nhìn trời. Sống trong cảnh chơi vơi với nước, bao trẻ thơ nào được cơm no.
cứ ngồi bó gối co ro, nhìn cha nhìn mẹ đang lo đói nghèo. Mùa màng mất treo leo cuộc sống, đâu tìm ra một bóng chân tình. Mai đây nước rút điêu linh, nhà tan cửa nát khoản kinh việc làm. Lo khắc phục đồng cam cộng khổ, mãi bám vào đất tổ quê cha. Dẫu rằng giông tố xót xa, làm sao mà bỏ cửa nhà ra đi. Thanh Long xin trình bày tiếp bài Thương Lắm Miền Trung. Cũng tất cả đều là miền Trung hết nha, nghe các bạn, cũng vẫn hướng về miền Trung. Tác giả Phạm Công Phúc. Những cảnh tượng đau thương biết mấy, thật vô cùng cảm thấy vấn vương. Tàn phá cuộc sống đời thường, vô cùng đau khổ nghĩ thương gió nghèo. Bà con quá gieo leo vất vả, nước mênh mông ngập cả nhà rồi. Bao nhiêu của cải nổi trôi, đói cơm ướt lạnh bồi hồi xót xa. Lũ lớn quá dân ta thiệt hại, biết bao người đi mãi không về. Lợn gà thóc lúa bò bê cũng đều chết hết, miền quê tan tành. Bao giờ có màu xanh trở lại, nhìn bà con thảm hại quá trời. Thế là cuộc sống chơi vơi cũng là tất cả do trời mà thôi. Vâng, xin cảm ơn tác giả. Xin Thanh Long xin trình bày tiếp bài Bão Lũ Miền Trung. Tác giả Nghiêm Trần Minh. Cảnh lũ lụt miền Trung thảm thiết, mưa ngập tràn dân biết làm sao. Nước đâu cứ chảy ào ào, cuốn đi tất cả dân đâu đớn mà lòng. Nhìn cảnh tượng Long Đông vất vả, dân cơ hàng tất cả còn chi. Nhìn dòng nước cuốn trôi đi, xót thân số khổ còn gì nữa đâu. Mùa mưa bão giải dầu dân hỡi, mưa còn dài vời vợi buồn lo. Cuộc sống đói khổ khó no, dù cho trợ cấp giúp cho một phần. Thiên tai xuống trăm lần đã sợ, nhân họ gieo khó gỡ vạn lần. Đôi bên xúm lại xoay vòng, dân sao kham nổi, khổ dân ngập đầu. Thanh Long xin trình bày tiếp bài Thương Về Khúc Ruột Miền Trung của tác giả Anh Đại Võ. Mưa lũ đến nhấn chìm khúc ruột, thấy đau lòng ê buốt tim ta. Nước dâng lên ngập mái nhà, phận người trong lũ khốn xa khốn cùng. Thương nhiều lắm miền Trung gian khó, suốt bốn mùa nắng gió bão giông. Đời người sống kiếp Long Đông, nhìn bao em nhỏ đắng lòng người ơi. Mong lũ hết cho vơi nỗi khổ, để bà con còn chỗ nương thân. Hãy trao một chút nghĩa ân, chung tay chia sẻ vơi dần nỗi đau. Tình đồng loại ngọt ngào trong vắt, ta cùng nhau góp nhặt nghĩa tình. Gửi trao một chút niềm tin, đến nơi yêu dấu của mình miền Trung. Thư gửi miền Trung, tác giả Diệp Ly. Em đã nghe lời miền Trung nức nở, cảnh tang thương rực vỡ cả con tim. Đời làm than bằng nặng mấy nỗi niềm, từng số phận nổi chìm theo con nước. Cảnh tai ương ai nào đâu biết trước, bao giờ mơ nước cuốn trôi xa. Giữa đêm đông không tìm thấy mái nhà, cơn đói lạnh xót xa lòng nhân thế. Kiếp phù sinh bao tháng năm dâu bể, ngạn tuổi hờn nuốt lệ tiễn người đi. Mắt trẻ con khờ dại ngây thơ, nhìn dòng nước đâu hay đời đen tối. Lũ cuốn theo bao mảnh đời chìm nổi, đường tương lai lối mối mịt mờ xa. Gửi miền Trung bao thương cảm thiết tha, từng dòng chữ nhạt nhòa đẫm lệ. Vâng, xin cảm ơn tác giả. Thanh Long xin trình bày tiếp bài Thương Về Miền Trung. Thơ của Xuân Thủy. Miền Trung lũ lụt gặp chương, lại thêm ấm áp bão thường vào đây. Thiên nhiên thảm họa luôn gây, nỗi đau mất mát
nơi này miền Trung. Đồng ruộng cây cối ngập trại gà trại lợn chết chung cả đàn. Người dân nhà cửa nát tan, gieo bao thương tích, hai hàng lệ rơi. Nước Nam người Việt mọi nơi, đau lòng chia sẻ cầu trời hết mưa. Bão tan trở lại đò đưa, bên sông núi lở sớm trưa thông đường. Vệ sinh sạch sẽ môi trường, đất trời hòa hợp âm dương ngũ hành. Đồng ruộng trở lại tươi xanh, miền Trung khúc ruột trong lành như xưa. Con cảm ơn. Thanh Long xin trình bày tiếp bài Thương về miền Trung. Thơ Đoàn Tiến. Thương cho mảnh đất miền Trung, thiên tai ngập lụt nhìn rung cõi lòng. Ngồi khơi bão lại xoay vòng, miền Trung không biết đề phòng sao đây. Nước giờ ngập tới ngọn cây, ngồi trời xám xịt mưa dây không ngừng. Những cơn mưa ở núi rừng, gió to khốc liệt chưa từng xảy ra. Mưa nguồn kéo cả phù sa, kéo theo gà lợn hai da đau lòng. Hạ du những chỗ bị bồng, nước giờ đã ngập tới phòng tầng 2. Nhiều người mất hết tương lai, đồ đòn trôi sạch bye bye chủ nhà. Đúng là thời tiết khắc hà, sông trận lũ lụt trẻ già sống sao. Nước giờ như biển như ao, nhìn mà chua xót trên trao cõi lòng. Mong sao nước sớm rút ròng, ổn định cuộc sống dọn phòng tăng gia. Người dân ở khắp nước ta hãy cùng chia sẻ chân ga áo quần, giúp đỡ những lúc đau buồn. Họ đã phải sống cả tuần không cơm. Các bạn vừa xem qua những bài thơ hướng về đồng bào miền Trung đang bị lũ lụt. Hãy chia sẻ cảm xúc bạn về vấn đề lũ lụt ở miền Trung. Hai bình luận trên ở dưới bài viết nhé. Xin thưa các bạn, đó là những cái bài thơ mà có những nhiều thi sĩ Thanh Long Vlog cũng xin mượn để chia sẻ những mảnh đời cơ cực của người dân miền Trung của chúng ta. Cũng đã các bạn đã nhường cơm sẻ áo, thì Thanh Long Vlog cũng không có chia sẻ gì bao nhiêu, giúp đỡ gì bao nhiêu, cũng mượn những cái thước phim, những cái clip nhỏ của bên YouTube của các bạn, và mượn những bài thơ của các thi sĩ chuyên và không chuyên đã đem hết tấm lòng viết những câu văn câu từ ấm áp để gửi về cho miền Trung ruột thịt của chúng ta. Thì Thanh Long Vlog cũng xin rất cảm ơn những bài thơ hay mà của những tác giả đã viết. Thì xin mong tất cả những cái tác giả mà hãy ủng hộ cho Thanh Long Vlog, để Thanh Long Vlog có những video này, chứ đừng có trách tại sao Thanh Long Vlog dám lấy những cái vần thơ như thế mà để đăng lên clip. Thì xin mong tất cả hãy hoan hỷ để chúng ta hãy có một cái gì đó gửi gắm cho miền Trung ruột thịt của chúng ta. Thì xin mong các video ngắn của bên Facebook của các bạn, mình cũng xa miền Trung lắm, mình cách miền Trung cũng trên 300 gần 400 cây số lần các bạn. Thì rất mong tất cả các bạn hoan hỷ và những nhà thơ hoan hỷ để cho Thanh Long Vlog được trôi chảy cái clip này. Và nếu có không vui thì xin bình luận ở dưới nha các bạn, hay là các nhà thơ, chứ đừng có trách móc Thanh Long Vlog tại sao mà dám lấy mà không báo gì. Tại vì tất cả cũng vì đồng bào miền Trung ruột thịt của chúng ta. Thì chúng ta có việc gì chúng ta chia sẻ cái ấy. Và tất cả những bài thơ nói về miền Trung thì cũng các thi sĩ cũng cắt gọt những tình cảm quý mến của tự đáy lòng để gửi về những người dân miền Trung của chúng tôi. Cũng như giống như lúc nãy có một cái cô viết về mẹ mà cô ở trong Nam mà ngồi quê bị bão lụt, cô viết mà mình cảm thấy quá xúc động các bạn. Tại vì ngồi đó mẹ cũng đau lòng, mà không những ở trong Nam còn đau lòng hơn như ở ngoài mẹ.
thì xin tất cả những thi sĩ, những tác giả không chuyên và những cái trang Facebook hay là nếu có dính bên YouTube tí nào thì cũng rất cảm ơn các bạn, và xin các bạn hoan hỷ để cho Thanh Long Vlog được làm tròn cái video này, chứ đừng bắt lỗi hay là chỉ trích Thanh Long Vlog. Vâng, xin cuối cùng Thanh Long Vlog cũng xin thân chào các bạn, và chúc tất cả các bạn với những người mà miền Trung của chúng ta mau sớm ổn định lại và cuộc sống bình an của chúng ta, để mà lo cái cuộc sống nó về sau cho con cháu chúng ta. Vâng, cuối cùng Thanh Long Vlog cũng xin đem hết tâm tư và tình cảm gửi gắm tất cả những cái trang video của các bạn. Nếu có lỡ dính trên YouTuber thì mong tất cả các bạn hãy hoan hỷ. Mình không có lấy nhiều đâu, mình cũng chắc vá cắt kép một chỗ một ít, chứ mình không có lấy để dính bản quyền cho các bạn đâu. Mà nếu có dính bản quyền thì mong các bạn YouTuber hãy hoan hỷ và lượng thứ với Thanh Long Vlog, và tất cả những cái nhà thơ cũng xin lượng thứ. Thì Thanh Long Vlog xin chào tất cả các bạn, sức khỏe hạnh phúc và gặp nhiều may mắn trong cuộc sống. Vâng, xin thân chào các bạn. Vâng, Thanh Long Vlog cũng xin đóng góp vào một bài thơ là Chấp Cánh Ước Mơ nha các bạn. Ta đến trần gian để làm gì, lầu son gác phía hỡi phố tri, đời là cõi tạm về bên ấy, trong kiếp vô thường chớ tham si, xác thân tứ đại về các bụi, trả hết kiếp người lúc ra đi, hành trang nhẹ gánh về bên ấy, đã lại kiếp người giữa tình đi. Thanh Long xin góp thêm một bài nữa là Sống có đức mặc sức mà ăn, cũng của Thanh Long sáng tác này các bạn. Đức phước nghĩa nhân có thể nào, hỏi người mua bán giá làm sao, tôi mua ít ký cho con cháu, chỉ giáo thánh nhân trả công cao, kính lạy hương linh nơi hiển thánh, gom góp vàng núi nếm tương trao, công tử vang danh tiền nấu cháo, ngộ đời quyền quý tựa chim bao, bất diệt trái tim lưu con cháu, xác thân cầu đạo nếm gian lao, phước đức tại tâm không mua bán, đức tại xâm tâm sinh sống tự hào. Thanh Long Vlog có viết bài xá phú cầu bần, xá thâm cầu đạo, xá tội tử sinh cõi sống trần, phú cường gia quốc hưởng hồng ân, cầu an gia đạo bình nhân loại, bằng chốn thiền môn phú thiện châm, xá lạy thánh nhân tiên thánh Phật, thân tàn tứ đại biết đông cân, cầu an gia đạo tâm nhân ái, đạo đức Phật tâm cõi thánh nhân. Tiếp tục cái bài Cõi mê cung của Thanh Long Vlog viết nha các bạn. Ở kiếp trần gian cõi mê cung, thần tiên ơi hỡi có vui cùng, nhủ làm gì thiện về hạnh phúc, tiếng ngỏ lời kinh phúc hưởng chung, rũ bỏ trần đời tìm bồng cảnh, lạc bước trần gian thấy hải hùng, ôi kiếp luân hồi xoay vòng mãi, đức phước đạo đời bức rèm.